Có phải tên gọi Đà Lạt nghĩa là dòng suối của người Lật? Đà Lạt là thành phố tỉnh lỵ của tỉnh Lâm Đồng, nằm trên cao nguyên Lâm Viên thuộc vùng Tây Nguyên Việt Nam. Từ xa xưa, vùng đất này vốn là địa bàn cư trú của những cư dân người Lạch, người Chiêu và người Sre thuộc dân tộc Cơ Ho. Cuối thế kỷ 19, khi tìm kiếm một địa điểm để xây dựng trạm nghỉ dưỡng dành cho người Pháp ở Đông Dương, toàn quyền Paul Doumer đã quyết định chọn cao nguyên Lâm Viên theo đề nghị của bác sĩ Alexander Yersin, người từng thám hiểm tới đây vào năm 1893. Trong nửa đầu thế kỷ 20, từ một địa điểm hoang vu, người Pháp đã quy hoạch và xây dựng lên một thành phố xinh đẹp với những biệt thự, công sở, khách sạn và trường học, một trung tâm du lịch và giáo dục của Đông Dương khi đó. Trải qua những khoảng thời gian thăng trầm của hai cuộc chiến tranh cùng giai đoạn khó khăn những thập niên 1970-1980, Đà Lạt ngày nay là một thành phố khá đông dân, đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh, giữ vai trò trung tâm chính trị, kinh tế và văn hóa quan trọng của tỉnh Lâm Đồng và vùng Tây Nguyên. Hướng đến là thành phố trực thuộc Trung ương vào năm 2030. Địa danh Đà Lạt được bắt nguồn từ chữ Đà Lạt, tên gọi của con suối Cam Ly, khởi nguồn từ huyện Lạc Dương. Dòng suối Cam Ly chảy qua khu vực Đà Lạt theo hướng Bắc, Nam. Trong đó, đoạn từ khoảng hồ Than Thở tới thác Cam Ly ngày nay được gọi là Đà Lạt. Theo ngôn ngữ của người Thượng, Đa hay Đắc có nghĩa là nước, tên gọi Đà Lạt có nghĩa là nước của người Lát hay suối của người Lát, tức là người Cờ Ho. Trong một bài phỏng vấn đăng trên tạp chí Review Indochine tháng 4 năm 1944, công xứ Cun Nhắc, một trong những người tham gia xây dựng thành phố từ ngày đầu đã nói, cho mãi tới những năm sau này, khung cảnh ban sơ vẫn không có gì thay đổi. Ở tại chỗ của cái hồ nước trước đó, con suối nhỏ của bộ lạc người Lát đã chảy qua và người ta đã gọi suối này là Đà Lạt. Vào thời kỳ đầu, các bản đồ cũng như sách báo thường chỉ nhắc đến địa danh Dan Kia hay Lang Biang, nhưng sau khi Đà Lạt được chọn làm nơi nghỉ dưỡng thay vì Dan Kia, và đặc biệt từ khi nơi đây trở thành một thành phố, địa danh Đà Lạt mới xuất hiện thường xuyên. Những người có công kiến thiết thành phố còn sáng tạo một câu cách ngôn khéo léo bằng tiếng Latin, có nghĩa cho người này nguồn vui, cho kẻ khác sức khỏe. Tác giả Andre Movan đã viết câu cách ngôn chiết tự này ở đầu một bài báo với nội dung: những người khai sinh ra nơi nghỉ mát trên miền núi danh tiếng của chúng ta đã xác định một cách rất hợp lý những nét hấp dẫn và những đặc tính tốt bằng một câu cách ngôn ghép chữ đầu rất khéo léo để liền theo huy hiệu thành phố. Năm 1937, khi xây dựng chợ Đà Lạt mới thay cho ngôi chợ cũ bằng gỗ bị cháy, người ta đã đề dòng chữ cho người này nguồn vui, cho người khác sức khỏe bằng tiếng Latin trên tường đầu hồi của công trình. Phía trên là huy hiệu thành phố hình tròn, tạc hình một đôi thanh niên nam nữ người dân tộc cùng với hình núi đồi nhấp nhô và hình hiệu một con cọp. Với khí hậu ôn hòa, cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp và những di sản kiến trúc Pháp phong phú, Đà Lạt còn được gọi bằng nhiều cái tên khác như thành phố mù sương, thành phố ngàn thông, thành phố ngàn hoa, xứ hoa anh đào hay tiểu Paris. Những cái nhất Việt Nam ở Đà Lạt. 1. Thành phố Festival Hoa Việt Nam. Năm 2009, Chính phủ ký văn bản công nhận Đà Lạt thành phố Festival Hoa Việt Nam, tổ chức 2 năm một lần nhằm tôn vinh, quảng bá nghề trồng hoa với bạn bè trong nước và quốc tế. 2. Thành phố 304 có. Đà Lạt là thành phố duy nhất ở Việt Nam có 30, không đèn tín hiệu giao thông, không xích lô và không máy lạnh. 4 có là một ngày có 4 mùa, sáng xuân, trưa hè, chiều thu, tối đông. Nhiệt độ trung bình hàng ngày 20 độ C. 3. Mộc bản Triều Nguyễn, di sản văn hóa thế giới. Gồm 34.618 tấm là những văn bản chữ Hán Nôm khắc ngược trên gỗ để in sách tại Việt Nam thế kỷ thứ 19. Mộc bản Triều Nguyễn là di sản tư liệu thế giới đầu tiên tại Việt Nam được UNESCO công nhận năm 2009, đang được bảo quản tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 4 ở số 2 Yết Kiêu, Đà Lạt. 4. Lò phản ứng hạt nhân duy nhất Đông Dương. Đây là lò phản ứng hạt nhân duy nhất ở Đông Dương, khánh thành năm 1963, nay thuộc Viện Nghiên cứu Hạt nhân Đà Lạt. Theo đánh giá của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, lò Đà Lạt tuy công suất nhỏ, chỉ 500 kW nhưng hoạt động rất hiệu quả và an toàn. 5. Trường Cao đẳng Sư phạm Đà Lạt top 1.000 kiến trúc thế giới. Hiệp hội Kiến trúc Quốc tế UIA công nhận trường Cao đẳng Sư phạm Đà Lạt
Trong top 1.000 công trình kiến trúc tiêu biểu thế giới thế kỷ thứ 20, khánh thành năm 1935 là di tích kiến trúc quốc gia năm 2001. 6. Ga Đà Lạt, cổ kính nhất Đông Dương. Ga xe lửa Đà Lạt khánh thành năm 1938, cổ kính và đẹp nhất Đông Dương còn nguyên vẹn. Đây là công trình kiến trúc vừa duyên dáng vừa độc đáo, kết hợp hài hòa giữa kiến trúc phương Tây với kiến trúc nhà rông Tây Nguyên, được công nhận di tích kiến trúc quốc gia năm 2001. 7. Chùa Linh Phước với 11 kỷ lục. Xây dựng năm 1949, sau khi nâng cấp chùa Linh Phước Đà Lạt đạt 11 kỷ lục quốc gia và châu Á. 1. Tạo tác bằng nhiều mảnh sành nhất, còn gọi là chùa sành. 2. Tháp chuông cao nhất với 36 m. 3. Tượng Phật bê tông trong nhà cao nhất. 4. Tượng gỗ Bồ Đề Đạt Ma lớn nhất. 5. Tượng Quán Thế Âm Bồ Tát làm bằng 600.000 bông hoa bất tử, cao 18 m, kỷ lục châu Á. 6. Tượng gỗ sao chim công lớn nhất. 7. Gốc cây gỗ trăm chứa bộ kinh Pháp lớn nhất. 8. Bộ phản gỗ sao lớn nhất dài 15 m. 9. Song tùng bách hạt từ gốc cây lớn nhất. 10. Bộ bàn ghế gỗ sao chạm 12 con giáp lớn nhất. 11. Một kiền liên tìm mẹ qua 18 tầng địa ngục lớn nhất. 8. Crazy House, top 10 tòa nhà kỳ dị nhất thế giới. Trong khu vườn hơn 2.000 m² ở số 3 Huỳnh Thúc Kháng Đà Lạt có 4 biệt thự hình gốc cây và 2 nhà rông cách điệu bằng bê tông cốt thép, nhưng có sức hút kỳ lạ. Nội thất Crazy House gồm các phòng ngủ, sinh hoạt cộng đồng trong bụi cây với những lò sưởi hình quả bầu, chuột túi, đại bàng, con hổ, tổ kiến vân vân rất ngộ nghĩnh. Biệt thự Crazy House, tức là ngôi nhà quái dị, được tạp chí People Daily xếp vào top 10 tòa nhà kỳ dị nhất thế giới. Kiến trúc sư tiến sĩ Đặng Việt Nga, con gái cố Tổng Bí thư Trường Chinh, là tác giả thiết kế, chỉ đạo thi công, chủ nhân của biệt thự này. 9. Cây phượng trắng duy nhất Việt Nam. Đây là cây phượng trắng duy nhất ở Việt Nam nở hoa tại 75 Phù Đổng Thiên Vương Đà Lạt. Năm 1998, tiến sĩ Hà Ngọc Mai mang cây con từ Úc về trồng tại vườn nhà. 5 năm sau thì nở hoa tuyệt đẹp. Phượng trắng tên khoa học là White Jacaranda, nở từng chùm màu trắng muốt giữa đại ngàn thông xanh, luôn làm ngất ngây người dân và du khách thập phương. 10. Nhà hát Hoa Dã Quỳ Đà Lạt. Khánh thành năm 2013 tại quảng trường Lâm Viên, kiến trúc mô phỏng hoa dã quỳ, loài hoa hoang dại, sống rất mãnh liệt ở Đà Lạt. Đây là nhà hát duy nhất ở Việt Nam mang tên loài hoa báo nắng, kết thúc mùa mưa, kéo dài từ tháng 5 đến tháng 10 ở miền Nam. 11. Cánh đồng hoa lavender duy nhất. Hoa lavender hay còn được gọi là hoa oải hương, vốn là một loài hoa nổi tiếng bởi hương thơm đặc trưng quyến rũ. Thời gian gần đây, thay vì phải sang tận nước ngoài chiêm ngưỡng thì bạn chỉ cần lên Đà Lạt là đã có thể nhìn thấy cả một cánh đồng hoa oải hương màu tím mộng mơ và thơm ngát trời. Đây chính là cánh đồng hoa oải hương đầu tiên và cũng là duy nhất của Đà Lạt, do anh Lê Tiến Thành đã nhập giống và tự nghiên cứu cách trồng tại môi trường của Việt Nam. Sau khi trồng thành công, anh Tiến Thành đã mở cửa chào đón mọi người đến thăm, cũng như thưởng thức vườn hoa đầy tâm huyết của mình, và dĩ nhiên đã nhận được rất nhiều sự quan tâm từ người dân địa phương cho đến khách du lịch. 12. Rừng lá phong đầu tiên được phát hiện ở Đà Lạt. Vào cuối năm 2015, Đà Lạt bỗng thu hút du khách khi bất ngờ phát hiện một cánh rừng lá phong đỏ tuyệt đẹp nằm rất sâu và xa bên trong hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt, với hành trình chèo thuyền kayak trên mặt hồ rộng và đẹp nhất của xứ sở ngàn hoa. Đi ngang qua những cánh rừng thông rộng bạt ngàn, những thảm cỏ xanh mướt ngay trên mặt hồ, bạn sẽ đến với cánh rừng phong tuyệt đẹp. Cứ vào dịp cuối thu đầu đông, tour chèo thuyền ngắm lá phong Đà Lạt lại trở thành hành trình lý thú cho nhiều du khách. 13. Nơi có nhiều địa điểm chụp hình ấn tượng độc đáo nhất. Thành phố Đà Lạt luôn là địa chỉ thu hút rất nhiều các bạn trẻ đến du lịch và tìm cho mình những tấm ảnh đẹp nhất làm kỷ niệm. Ở Đà Lạt chỉ cần giơ máy ảnh lên bạn sẽ có ngay những tấm ảnh đẹp. Đặc biệt cảnh ở Đà Lạt rất ảo diệu, chỉ một góc thôi cũng đủ tạo ra nhiều kiểu ảnh khác nhau, khác cả ánh sáng, màu sắc cho đến cảm giác. 14. Nhiều homestay ấn tượng nhất. Homestay từ lâu đã là một dịch vụ nhà nghỉ cực phổ biến để bắt kịp xu hướng du lịch ngày càng phát triển và đòi hỏi cao tại Đà Lạt. Vài năm gần đây, các homestay độc đáo lần lượt ra đời mà bạn không thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác. Trải nghiệm tại các homestay cực chất này, bạn sẽ được sống trong những căn nhà bài trí đầy nghệ thuật giữa không gian thiên nhiên thơ mộng, chắc chắn sẽ mang tới cho bạn một cảm giác gần gũi, thân thuộc như trở về ngôi nhà của chính mình. 15. Bánh tráng nướng nổi tiếng nhất.
Bánh tráng nướng có mặt ở rất nhiều tỉnh thành, nhưng có lẽ ngồi thưởng thức món bánh tráng nướng nóng hổi dưới một nơi se lạnh như Đà Lạt là tuyệt vời và hợp thời nhất. Đà Lạt được xem là quê hương bánh tráng nướng với những thành phần nguyên liệu quen thuộc. Bánh tráng nướng Đà Lạt đã thật sự nổi tiếng, khiến du khách không thể nào quên. 16. Vườn bí ngô khổng lồ nhất. Hơn 2 năm qua, vườn bí khổng lồ của ông Lê Hữu Phan đã trở thành một điểm đến hấp dẫn nhiều du khách. Đây là khu vườn duy nhất ở Đà Lạt. Bạn có thể tìm thấy những quả bí mà ôm cả vòng tay cũng không hết. Có một Đà Lạt thật mới, thật độc đáo mà chúng ta chưa từng biết tới. Thành phố với những cái nhất mà không nơi nào có được. Mỗi con phố, mỗi đoạn đường đều đem lại cho chúng ta rất nhiều trải nghiệm độc đáo và mới mẻ.